quá, giá như có cốc nước đá thì tốt biết mấy. Hí hí, hello anh em, lại là mình LXLC đây. Thì như anh em vừa thấy đó chính là video tóm tắt về kỳ nghỉ hè vừa rồi của mình, nóng vãi. Chính vì vậy hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách farm băng để đập tan cái nóng mùa hè trong Survival Craft. Không dài dòng nữa, let's go. Theo Researchpedia của game, cục băng có bề ngoài là một khối vuông màu xanh nhạt và bề mặt gây trơn trượt cho người hoặc động vật. Nice. Chúng thường xuất hiện ở những khu vực có thời tiết lạnh, điển hình bao quanh dọc theo các vùng biển băng giá, hoặc thi thoảng xuất hiện trên những đỉnh núi rất cao. Đỉnh này có vẻ cao đấy nhưng chưa đủ. À đây rồi, rất may là ngọn núi Spon khá gần vì xác suất để xuất hiện núi băng trong biome sa mạc khá là thấp. Thông thường những ngọn núi băng sẽ có độ cao 140-160 block so với mặt nước biển, nên sẽ là một thử thách khá khoai sọ lọ chai cho anh em chơi sinh tồn đấy. Phần thưởng danh giá trên đỉnh núi chỉ dành cho những chiến binh dũng cảm nhất, mình sẽ không tiết lộ mà để anh em tự trải nghiệm nhé. Để dễ hình dung thì mình đã mô phỏng lại cho anh em bằng cái cột đỉnh với độ cao tương đương này. Wow, 145 block, ngốn gần 1 phút chỉ để leo thẳng lên, còn leo theo cách thông thường thì chắc mất nguyên ngày luôn. Vì Survival Craft là một con game thiên về thực tế, nên băng trong game sẽ có những đặc tính y hệt một cục băng ngoài đời thực. Thứ nhất, băng sẽ chỉ xuất hiện trong những khu vực có nhiệt độ thấp hơn 4, ở đây nhiệt kế chỉ không nên cục băng sẽ không có gì thay đổi. Điều này cũng đồng nghĩa mọi khối nước xuất hiện trong khu vực này đều sẽ đóng thành băng. Mình sẽ test bằng cách dội một xô nước ra đây, và rất nhanh chóng khối nước bị đóng băng ngay lập tức. Đó. Trái lại, băng sẽ ngay lập tức hóa thành dạng lỏng nếu được đặt trong những khu vực có nhiệt độ lớn hơn 4. Ở đây nhiệt kế chỉ S, tương đương với 16 độ. Bùm, chưa mất đến 10 giây. Băng tan khá là rắc rối vì đồ điện hoặc hoa màu có thể sẽ bị nước cuốn trôi, nên tốt nhất đừng cố vác băng ra sa mạc làm gì. Ngoài ra, việc để bị ướt khi đang trong khu vực lạnh là điều tối kỵ khi sinh tồn, vì bạn sẽ oẳn vì đóng băng trong vòng 30 giây. Nope. Sau quá trình tìm tòi và thử nghiệm thì mình đã tìm ra phiên bản hoạt động ổn định nhất và mình sẽ hướng dẫn anh em xây nó. Đầu tiên anh em chuẩn bị cho mình khu đất kích thước 5x19 và một đoạn nhô ra tầm 5 block, phần lát gạch sẽ là vùng hoạt động của máy. Nguyên liệu xây bao gồm block xây do anh em tự chọn, piston thường, xô nước, công tắc và dây điện. Xây tường bao cho cổ máy trước. Phần lát gạch bên trái sẽ là ô tạo băng và bên phải là ô thu hoạch. Đặt và thiết lập piston như mình nhé. Nhớ đập chỗ này đi. Tiếp theo quay kính phía trên và dội nước vào 3 ô phía dưới. Kết nối piston với công tắc.
Bây giờ đợi nước đóng băng. Ok, bây giờ gạt công tắc để đẩy băng ra ô thu hoạch. Gạt lại công tắc một lần nữa để nước tiếp tục chảy ra để tạo thành băng mới. Nhưng có một vấn đề, băng tạo ra sẽ chảy thành nước khi bị đập vỡ. Và mình nhận ra cách duy nhất để thu hoạch được block băng chính là phải bê nguyên con máy farm kia lên đỉnh núi. Trên đấy lạnh hơn cả biome Bắc Cực nên mình bắt buộc phải mặc bộ chiến binh mùa đông. Chỉ số floor của mình đạt mát là 6.49. Ok, lên đó thôi. Hi, đến nơi rồi anh em. Mặc bộ chiến binh mùa đông nhưng vạch nhiệt độ của mình vẫn xanh lè. Không có cái lò này thì mặc quần áo vẫn bị đóng băng như thường. Trên đây mình đã xây lại cỗ máy vừa rồi và thêm 2 phiên bản quy mô nhỏ hơn. Ở độ cao này thì đập băng sẽ không chảy nước nên mình sẽ xin một ít nước từ suối nguồn. Chỉ cần dội nước ra và chờ đóng băng. Đây rồi, mình xin. Yeah, boy. Bên này là phiên bản nhỏ hơn nữa. Nhưng nó hoạt động không hiệu quả lắm vì nước đóng băng rất ngẫu nhiên, lúc nhanh lúc chậm. Đợi ở đây từ chiều mới phọt được ra một cục băng, không bỏ công chút nào. Cuối cùng là phiên bản mình đã hướng dẫn anh em, chỉ khác là lần này chúng ta đã có thể thu hoạch được block băng. Nếu anh em thắc mắc tại sao mình không xây mạch tự động thì câu trả lời là mình đã thử, nhưng việc nước đóng băng rất ngẫu nhiên nên không thể đặt thời gian cho piston chạy chính xác được. Ấu dề. Thành công 100% nhé anh em. Ok, vậy là mình đã hướng dẫn toàn bộ cách xây máy farm băng trong Survival Craft. Muốn xem tiếp mình hướng dẫn xây máy farm đá thì click bên trái, hướng dẫn mèo sưởi ấm trong biome lạnh thì click bên phải. Nếu thấy video mình làm hay thì thả like, subscribe đi anh em, vì đó là nguồn động lực to lớn để mình tiếp tục ra video mới. Còn bây giờ mình bye bye anh em, hẹn đúng kẽn lại lên trong những video lần sau.